Sáng hôm nay, tròn đúng ngày sinh nhật tuổi 60, tôi đã làm một việc động trời mà cả cái xóm lao động ở quận 4 này không có người đàn bà nào dám nghĩ tới. Tôi gọi thợ đến thay toàn bộ ổ khóa cửa, thuê một chiếc xe ba gác, rồi tự tay lôi sạch sành xanh quần áo, giày dép, cả cái ghế bành quen thuộc của chồng tôi ném lên thùng xe. Xong xuôi, tôi nhét sẵn tờ đơn ly hôn vào túi áo. Không một giọt nước mắt, không đánh ghen, không ầm ĩ chửi bới. Chào quý thính giả của Chuyện Người Ta. Tôi là Ngọc, sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn, năm nay vừa tròn 60 tuổi. Chắc hẳn quý vị nghe đến đây đang tò mò tột độ, thậm chí nghĩ tôi lẩm cẩm, già rồi còn dở chứng đòi làm bà Hoàng. Nhưng không, bản án tử cho cuộc hôn nhân 38 năm này đã được tôi cất gọn gàng trong hộc tủ từ rất lâu rồi, chỉ chờ đúng ngày hôm nay để thi hành. Tôi kéo cái hộc tủ bằng gỗ ván ép đã sờn tróc còng queo, lôi ra tờ giấy đăng ký kết hôn ố vàng nằm bẹp dí dưới đáy. Người Việt Nam mình, mấy ai rảnh rỗi và dư dả mà sắm két sắt trong nhà cho tốn kém. Có giấy tờ gì quan trọng cũng nhét sâu vào góc hộc tủ là xong. Tờ giấy mỏng dính này, tôi đã muốn xé nát nó từ 30 năm trước, chứ không phải đợi đến khi da mồi tóc bạc mới dám lôi ra. Tôi vốn không phải thiên kim tiểu thư, cũng chẳng có bằng cấp hay học hành gì cao siêu. Cả một thời thiếu nữ, tôi lăn lộn bán sạp vải lanh ở ngoài chợ Tân Bình, kiếm từng đồng bạc lẻ bằng mồ hôi nước mắt. Rồi tôi gặp ông Thành, chồng tôi bây giờ. Hồi đó, ông ấy có vẻ ngoài hào hoa, ăn nói nhỏ nhẹ. Ai mà ngờ, đằng sau cái vỏ bọc thư sinh ấy lại là một tư tưởng phong kiến gia trưởng ăn sâu vào tận trong máu thịt. Với ông Thành, đàn bà sinh ra là để hầu hạ, để đẻ con và để câm miệng. 38 năm sống chung dưới một mái nhà, số lần ông ấy tự tay rót một ly nước, tự tay lấy một cái áo, chắc chưa đếm qua nổi 10 đầu ngón tay. Tài sản trong nhà, từ cái tivi màu cho đến chiếc xe máy cũ, đều có phần công sức thức khuya dậy sớm của tôi ngoài sạp vải. Nhưng trong mắt ông ấy, tôi mãi mãi chỉ là một đứa ở không công, ăn bám và ngu dốt. Để tôi kể cho quý vị nghe chuyện mới xảy ra cách đây 3 hôm. Lúc đó là chập tối, tôi đang cặm cụi dưới bếp róc xương heo, mồ hôi nhễ nhại ướt đẫm cả mảng lưng áo. Tiếng ông Thành từ phòng khách vọng xuống, rền rĩ và hách dịch như một vị vua đang sai phái kẻ hầu người hạ. Bà Ngọc, bà điếc à? Cái áo sơ mi kẻ sọc tôi giặt ủi hồi sáng đâu rồi? Tôi quệt mồ hôi trán bằng bắp tay, nói vọng lên. Tôi treo trong tủ quần áo trong phòng ngủ, ngăn thứ 2. Ông tự mở tủ lấy đi, tay tôi đang dính đầy mỡ heo không tiện vào đó. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Chúc quý vị xem chuyện vui vẻ. Ngay lập tức, tiếng bước chân nện thình thịch từ phòng khách bước xuống bếp. Ông ấy đứng chống nạnh ngay cửa, chỉ thẳng tay vào mặt tôi mắng mỏ. Đàn bà ở nhà có mỗi việc hầu chồng hầu con cũng làm không xong. Kêu lấy cái áo cũng trả treo. Có dính mỡ thì đi rửa tay mà lấy. Bộ bà tưởng mình làm bà Hoàng ở cái nhà này chắc. Tôi dừng con dao phay lại, ngước lên nhìn người đàn ông mình đã gọi là chồng ngần ấy năm. Trái tim tôi lúc đó không còn thấy đau rát nữa, cũng chẳng trào lên cơn tủi thân, mà chỉ động lại một sự mệt mỏi cùng cực. Tôi lẳng lặng đi rửa tay bằng xà bông, lầm lũi bước vào phòng lấy cái áo đưa tận tay ông ấy. Ông ấy giật lấy, lẩm bẩm chửi thề vài câu rồi quay ngoắt đi. Ông ấy đinh ninh rằng tôi vẫn sẽ cúi đầu nhẫn nhịn như 38 năm qua. Ông ấy nhầm to rồi. Sự im lặng của tôi buổi tối hôm đó không phải là cam chịu, mà là lúc tôi đang thầm tính toán xem mình nên xếp bộ quần áo nào của ông ấy vào túi rác đầu tiên. Người đời thường rỉ tai nhau, sống với nhau vì cái nghĩa cái tình. Nhưng ông ấy thì làm gì có tình mà bắt tôi phải giữ cái nghĩa. Nhớ ngày tôi sinh đứa con gái thứ 2, đau bụng chuyển dạ giữa đêm, tôi lay ông ấy dậy nhờ chở đi bệnh viện. Ông ấy trùm chăn kín đầu, cào nhào. Lại đẻ con gái thì tự lết đi mà đẻ, gọi gì tao? Chút tình nghĩa vợ chồng mỏng manh cuối cùng đã chết nghẹt trong cái đêm mưa gió, tôi lủi thủi ôm bụng bầu kêu xích lô vào viện Từ Dũ. Thế mà tôi vẫn cắn răng sống tiếp, vì tôi sợ miệng lưỡi thế gian chê cười, sợ người ta bảo đàn bà bỏ chồng là loại bỏ đi. Tự tôi quàng cái gông cùm ấy vào cổ mình.
cứ nghĩ mình nhẫn nhịn thì các con sẽ tự hào vì có một gia đình đầy đủ ấm êm. Cho đến khi con gái lớn của tôi đi lấy chồng, nó ôm mặt khóc chạy về với tôi vì bị nhà chồng coi thường hắt hủi. Tôi vỗ vai bảo nó ráng nhịn đi con, đàn bà ai chẳng khổ. Nó ngước lên nhìn tôi bằng ánh mắt xót xa rồi nói một câu cắm phập vào tim tôi. Mẹ muốn con cũng phải sống một cuộc đời vô tri, hèn mọn giống như mẹ sao? Cú tát bằng lời nói đó của con gái đã đánh thức phần người đàn bà mạnh mẽ trong tôi bừng tỉnh. Sáng nay, ngày sinh nhật thứ 60 của tôi, cả đời tôi chắc bóp từng cắt từng đồng, chưa bao giờ dám vung tay mua cho mình một tấm áo lụa tơ tằm nguyên chất hay ngồi ung dung ăn một tô phở đặc biệt đắt tiền. 60 năm cuộc đời, tôi chỉ xin đúng một ngày được làm người rảnh rỗi. Sáng sớm tôi định đi bộ ra đầu hẻm ăn sáng rồi đi chùa cầu an, nhưng tôi chưa kịp bước chân ra khỏi bậc thềm thì ông Thành đã chặn ngang cửa. Giờ tôi ra ngoài có chút việc. Trưa nay mấy ông bạn hưu trí của tôi ghé chơi, bà xách giỏ ra chợ mua ngay con gà ta về luộc, nhớ làm thêm một nồi cháo gỏi vịt thật ngon, mua thêm thùng bia với khô mực cho đàng hoàng, nhanh cái chân lên. Tôi đứng sững lại, nhìn thẳng vào mắt ông ấy, cất giọng rất bình tĩnh. Hôm nay là sinh nhật tôi mệt, tôi muốn xin ông cho tôi nghỉ làm bếp một bữa. Vợ chồng mình ra tiệm ăn tô hủ tiếu, được không? Ông ấy trố mắt nhìn tôi như nhìn một sinh vật lạ từ trên trời rớt xuống, rồi cười khẩy một tiếng rõ to. Sinh nhật cái nỗi gì? Già khú đế sắp xuống lỗ còn bày vẽ học đòi bỏng trẻ con. Đi ra chợ nhanh lên, đừng có để tôi mất mặt với bạn bè. Từng lời nói của ông ấy thốt ra không phải là mũi dao mà là giọt nước cuối cùng làm tràn ly. Tôi mỉm cười, gật đầu đánh rụp. Tôi xách giỏ đi chợ, nhưng tôi không rẽ vào hàng bán gà, cũng chẳng ngó ngàng tới hàng vịt. Tôi chọn góc quán quen, gọi cho mình một bát bún riêu cua thật ngon, thêm đĩa chả lụa dày cộm. Tôi ngồi ăn chậm rãi, nhai thật kỹ, tận hưởng hương vị của sự tự do mà tôi đã đánh rơi suốt nửa đời người. Ăn xong, tôi đủng đỉnh bước sang tiệm tạp hóa đối diện, mua hẳn 50 cái bao tải ni lông dày loại nhất, rồi đi thẳng về nhà, bắt đầu chiến dịch làm sạch cuộc đời mình. Tôi đóng gói gọn gàng 38 năm tủi nhục vào từng chiếc bao tải. Tiếng thợ khoan bản lề thay ổ khóa mới rít lên chói tai. Khi ông Thành tung cửa xông vào, thấy núi đồ đạc của mình chễm chễ trên xe ba gác, mặt ông ấy cắt không còn một giọt máu. Cuộc ly hôn của một bà già 60 tuổi chính thức bắt đầu nhẹ bỏng như một cái chớp mắt. Ông Thành gầm lên một tiếng như thú dữ, lao vào định tát tôi một bạt tai giữa thanh thiên bạch nhật, ngay trước hàng chục cặp mắt tò ngò của hàng xóm láng giềng. 38 năm qua, mỗi lần ông ấy nổi trận lôi đình, cái tát nào cũng đi kèm với sự run rẩy, cúi đầu nhẫn nhịn của tôi. Nhưng buổi sáng hôm nay, bàn tay to bè đầy tàn nhang ấy phải khựng lại giữa không trung. Tôi không lùi lại, cũng không co rúm người. Tôi cầm cái ổ khóa cửa cũ kỹ, rỉ sét còng queo mà người thợ vừa cưa đứt vứt lăn lóc dưới đất, quăng thẳng một cú rầm chát chúa xuống ngay mũi giày ông ấy. Cả cái xóm lao động tự nhiên im phăng phắc. Mấy bà thím ngày thường rảnh rỗi hay tụ tập buôn chuyện, giờ cũng đứng hình. Giọng tôi nhẹ bẩn, bình thản nhưng lạnh buốt tận tim gan. Ông thử đụng vào người tôi một ngón tay nữa xem. 38 năm tôi nhịn ông là vì các con cần một người cha, chứ không phải vì tôi sợ ông. Giờ chúng nó lớn cả rồi, yên bề gia thất hết rồi. Tôi không rảnh rỗi để làm bao cát cho ông trút giận nữa đâu. Tờ đơn tôi để sẵn đó. Ký hay không thì ra tòa ông cũng phải cuốn gói khỏi cái nhà này. Hàng xóm trố mắt nhìn tôi như nhìn người ngoài hành tinh. Họ làm sao hiểu được một bà Ngọc quanh năm buôn bán tất bật ngoài chợ Tân Bình, ăn nói nhỏ nhẹ, cam chịu nhất cái xóm này, lại có ngày dám ném thẳng ổ khóa rỉ sét vào mặt chồng. Ông Thành mặt mũi tái mét. Ông ấy nhìn núi đồ đạc của mình bị vứt chỏng chơ trên thùng xe ba gác, rồi lại nhìn tôi. Chắc mẩm trong đầu ông ấy đang nghĩ tôi bị trúng nhãi hay uống nhầm thuốc chuột. Cả đời ông ấy quen làm vương làm tướng trong cái căn nhà cấp 4 sập sệ này. Đi làm về là có người bưng mâm rót nước, cởi giày thay áo. Nay tự nhiên bị con hầu mà mình khinh rẻ tống cổ ra đường. Cú sốc này chắc chắn đánh sập cái lòng tự ái ngút trời của ông ấy. Ông ấy chỉ tay thẳng vào mặt tôi, giọng bắt đầu rung lên vì vừa tức vừa quê độ. Bà ăn gan hùm rồi hả Ngọc? Bà điên rồi. Cái nhà này do tôi đứng tên chung trên sổ hồng. Bà lấy quyền gì mà dám gọi xe tới đuổi tôi? Bà dọn ngay đống đồ này vô nhà cho tôi, không thì đừng trách tôi ác. Tôi cười nhạt,
thông thả đưa tay vào túi áo bà ba, rút ra một tờ giấy photo sổ hồng đã được gấp vuông vức, quăng nhẹ xuống mặt đất. Ông già rồi nên lẩm cẩm hay là cố tình quên? Cái nhà này là đất do ba má tôi để lại cho tôi trước khi ông về làm rể. Hồi đó ông ngon ngọt dụ dỗ tôi dùng tiền buôn vải để xây lại nhà, rồi lợi dụng lúc tôi đi đẻ đứa thứ hai lú lẫn mệt mỏi, ông lừa tôi ký giấy tờ để ông cùng đứng chung tên. Bấy nhiêu năm tôi giả ngu không thèm nhắc tới, ông tưởng tôi ngu thật sao? Giờ ra tòa, tài sản cưa đôi. Phần của ông tôi gom góp tiền đi vay mượn trả đủ bằng tiền mặt. Còn cái xác nhà này, ông không có cửa bước vào nửa bước. Ông đứng chung tên cái vỏ nhà, nhưng đất là của tôi. Giờ ông bám trụ lại, tôi gọi công an phường xuống giải quyết luôn cái tội bao năm nay. Ông đánh đập, bạo hành tinh thần mẹ con tôi. Cả xóm này làm chính. Ông muốn xé mặt ra không? Đúng lúc hai người đang giằng co, thì hai đứa con tôi xòng xọc chạy tới. Đứa con trai út tên Bảo, cái thằng con cưng đứt ruột mà ông Thành lúc nào cũng đội lên đầu, hùng hổ rẽ đám đông lao vào. Đằng sau nó là Tâm, đứa con gái lớn lỡ dở duyên tình mà tôi từng kể. Thằng Bảo giống y hệt cha nó, từ cái dáng đi khệnh khạng hai hàng cho đến cái nết coi thường phụ nữ. Nó chưa kịp hỏi han đầu đuôi câu chuyện, chưa thèm nhìn sắc mặt mẹ nó ra sao, đã xỉa xói ngay. Mẹ làm cái trò gì bôi tro trát trấu vô mặt gia đình? Ba có làm gì thì mẹ nhịn đi một tiếng chết chóc ai? Già cả rồi, đầu hai thứ tóc còn bày đặt ly hôn. Hàng xóm người ta cười cho thối mũi. Mẹ kêu người dọn đồ vui cho ba lẹ lên. Chiều nay sớm con qua nhà mới ăn tân gia. Con không có rảnh rỗi thời gian đứng đây giải quyết ba cái chuyện tào lao của mẹ đâu. Tôi nhìn thằng con trai mình rứt ruột đẻ ra, tự nhiên thấy buồn cười đến rơi nước mắt. Phụ nữ Việt Nam mình lạ lắm quý vị à. Mình đẻ con trai ra, trút hết ruột gan, cắn răng chịu đựng để nuôi nó khôn lớn, nhưng lại quên bẵng mất việc dạy nó cách tôn trọng mẹ mình. Mình cứ nghĩ hy sinh là tốt, hóa ra sự hy sinh mù quáng của mình lại dung túng tạo ra thêm một người đàn ông gia trưởng nữa cho xã hội. Tôi bước tới, vỗ nhẹ nhẹ vào má thằng Bảo. Bảo à, từ ngày mày lấy vợ, mày để vợ mày quần quật làm hết từ việc nhà tới việc công ty, còn mày xách xe đi nhậu nhẹt bù khú, hệt như ba mày thời trẻ. Mẹ sai rồi, mẹ không rảnh dạy lại mày, nhưng từ ngày hôm nay, mẹ không có trách nhiệm phải giữ thể diện cho cái thói gia trưởng di truyền của cha con mày nữa. Đồ của ba mày trên xe kìa, mày xót ba thì mày chở ba về cái nhà mới xây của mày mà hầu hạ. Mẹ chính thức giải nghệ rồi. Thằng Bảo ớ người ra. Mọi lần nó dắt bạn bè về nhà bù khú, nó quen thấy tôi tất tả bưng mâm dọn bát, dọn chiến trường cho nó. Nay thấy tôi lạnh tanh, nói từng chữ sắc bén, nhắm thẳng vào cái thói ích kỷ của nó. Nó cứng họng không bật lại được tiếng nào. Ông Thành thấy con trai cưng bị tôi mắng, lại thấy mình thế yến trước mặt hàng xóm, bắt đầu dở bài thét lác lớn tiếng. Bà không phải dạy đời con tôi, bỏ tôi ra, bà chết đói nhăn răng ngoài đường. Cái ngữ đàn bà không chồng ở cái tuổi này, người ta khinh cho như rác rưởi. Bà tưởng bà có giá lắm chắc. Tôi kéo cái ghế nhựa đỏ sờn cũ, ngồi phịch xuống giữa sân, vắt chéo chân cực kỳ ung dung, nhìn thẳng vào mắt người đàn ông tệ bạc đó. Ông Thành, ông mở to mắt ra mà nhìn kỹ lại tôi đi. Bác sĩ bảo tôi bị gai cột sống, suy giãn tĩnh mạch nặng vì phải đính bán hàng ngoài chợ gần 40 năm trời để nhét đầy cái miệng ông và ba đứa con. Mấy chục năm qua, ông mang về được mấy đồng lương công chức còm cõi. Ông ném lên bàn cái phịch như ban phát ân huệ, rồi vắt chân chữ ngụ trên ghế sofa xem tivi, mặc kệ tôi sắp ngửa ngoài chợ, rồi lóc cóc chạy về nhà hầu hạ từ bữa cơm canh nóng cho tới cái áo quần sạch sẽ của ông. Tôi không có chồng thì tôi bớt đi một cục nợ to tướng, bớt đi một tay sai vặt miễn phí. Tôi béo tốt sung sướng ra, chứ làm sao mà đói chết được. Con Tâm nãy giờ đứng im lặng sau lưng em trai, tiến lên khoát tay tôi. Mắt nó đỏ hoe, rơm rớm nước mắt, nhưng giọng nói rất rành rọt. Mẹ nói đúng, ba dọn đi giùm đi, con hoàn toàn ủng hộ mẹ. Ông Thành trừng mắt, chĩa ngón tay vào mặt con Tâm. Mày là bồ hư hỏng, bị nhà chồng đuổi cổ, phải ra mướn trọ ở lỗ rồi mò về đây xúi bẫy mẹ mày làm loạn hả con ranh? Tôi đứng phắt dậy, gạt mạnh tay ông ấy ra. Ông không có quyền chửi nó ly hôn vì nhà chồng nó coi nó như con ở, y hệt cái cách ông đối xử với tôi bao năm nay.
Nó có dũng khí bước ra ánh sáng, còn tôi thì u mê hèn nhát chịu đựng đến tận hôm nay. Đáng lẽ tôi phải tống cổ ông đi từ cái đợt tôi ốm nằm liệt giường 15 năm trước mà ông không thèm nấu cho vợ được một nồi cháo trắng, lại bắt tôi lết dậy ủi quần áo cho ông đi ăn tiệc nhậu. Cả đám đông xì xầm to nhỏ, ông Thành đuối lý, mặt đỏ gay như gà chọi, gầm gừ hăm dọa. Được, bà giỏi lắm, tôi ký đơn, để tôi chống mắt lên xem bà sống được mấy bữa, rồi lại lạy lục xin tôi quay về. Tôi bật cười, lôi trong túi áo ra cây bút bi, rút tờ đơn ly hôn phẳng phiu, đưa tận tay ông ấy. Ký lẹ giùm tôi, ra tòa chia chác rõ ràng. Còn ông cứ yên tâm, tôi thà ăn rau luộc chấm nước mắm mút chỉ tới cuối đời, chứ không bao giờ thèm nhặt lại đống rác mình đã tự tay quét ra khỏi cửa. Ông Thành giật lấy cây bút, ký rẹt một chữ, rồi hậm hực leo lên xe ba gác cùng thằng Bảo, rời đi, cánh cửa sắt mới tinh đóng sập lại, nhốt chặt người đàn ông đó ở bên ngoài. Tôi nhấp một ngụm trà lài, thấy lòng mình thanh thản lạ lùng. Đêm đầu tiên sau khi tống cổ người chồng 38 năm ra khỏi nhà, tôi không khóc mà tôi thức trắng để làm một việc động trời, đếm tiền quỹ đen của ông ta. Vâng, quý vị không nghe lầm đâu. Cú sốc này còn kinh hoàng hơn cả việc tôi đâm đơn ra tòa. Lúc tôi cầm cây chổi quét mạng nhện dưới gầm giường, tôi chọc trúng một miếng ván ép ọp ẹp lỏng lẻo. Cậy miếng ván lên, tôi moi ra được một cuốn sổ tiết kiệm mang tên ông Thành, giấu kỹ dưới 3 lớp bọc ni lông đen xì. Số tiền trong đó không 10 mấy 20 tỷ như mấy bộ phim truyền hình rập khuôn, mà vừa vặn 350 triệu đồng. Đáng nói ở chỗ, ngày lập tài khoản gốc ghi trên sổ là từ 15 năm trước. Đúng vào cái năm tôi phải cắn răng bán sạch mớ vòng vàng hồi môn của má ruột cho để lo tiền phẫu thuật gai cột sống. Cái năm mà ông ta đứng trước mặt tôi, thề độc rằng trong túi không còn một cắc, rồi ép tôi phải vay mượn nóng bên ngoài để đóng viện phí. Cầm cuốn sổ bọc ni lông trên tay, tôi bật cười sằng sặc giữa đêm khuya. Tiếng cười đắng đót vang dội trong căn nhà trống hơ trống hoác. 38 năm cúc cung tận tụy, tôi cứ ngỡ mình hy sinh, nhẫn nhịn vì một mái ấm bần hàn. Ai dè tôi đang nuôi báo cô một con đĩa hút máu chuyên nghiệp. Người đàn ông đó ăn bám mồ hôi nước mắt của tôi, nhưng lại lén lút bòn rút từng đồng cất đi làm của riêng. Tự nhiên tôi thấy xót xa cho cái thân mình lúc trước, nhưng rồi lại thấy may mắn tột cùng. May mà tôi tỉnh ngộ cởi trói ở tuổi 60, chứ nhắm mắt chui xuống lỗ rồi, chắc vẫn còn làm một con ma ngu ngốc đổi chồng lên đầu. Sáng hôm sau, mặt trời lên cao tận sào tôi mới chịu chui ra khỏi nệm. 60 năm sống trên đời, đây là lần đầu tiên tôi ngủ một giấc tới tận 9 giờ sáng mà không bị đánh thức bởi tiếng quát tháo đòi áo ủi, không có tiếng chửi bới gõ bàn đòi cà phê sáng bưng tận miệng. Tôi vươn vai thức dậy, lững thững đi bộ ra đầu hẻm, ăn một tô bún bò giò heo ngập hành, gọi thêm một ly cà phê đá ít sữa mát lạnh. Ông chủ quán bún bò nhìn tôi trân trân. Chắc ổng thắc mắc sao hôm nay bà Ngọc không hối hả, xách giỏ lỉnh kỉnh mới cá mới rau, chạy vội về nhà nấu cơm hầu chồng như mọi bữa, mà lại thong dong ngồi nhâm nhi nhả khói thế này. Tôi mỉm cười chào ổng. Vị nước lèo hôm nay sao mà nó ngọt ngào, nó thanh thản lạ lùng. Trưa hôm đó, tôi quyết định dẹp sạch đống tạp nhạp cũ kỹ trong nhà. Tôi gọi người đến thu mua ve chai, bán sạch cái tivi màn hình lồi ông Thành hay nằm ườn ra xem bóng đá. Bán luôn bộ bàn ghế mica sức sẹo, vương đầy tàn thuốc lá của ông ta. Nhà cửa bỗng chốc rộng thênh thang, sạch bóng và thơm phức mùi nước lau sàn xả chanh. Đến đầu giờ chiều, con Tầm ghé sang, nó xách theo một giỏ trái cây tươi rói, mặt mày hớn hở y như trúng số độc đắc. Nó đẩy cửa bước vào, nhìn tôi đang ngồi nhâm nhi ly trà atiso trên chiếc ghế xếp mới mua, nở một nụ cười rạng rỡ. Mẹ, con báo cho mẹ một tin sốt dẻo, bà dọn sang ở với gia đình thằng Bảo rồi.
Nghe đầu sáng nay em dâu bóng gió, vụ thêm người thêm miệng ăn, lại hầu hạ mệt mỏi, nên mặt nặng mày nhẹ. Bà giận quá đập bàn đập ghế làm ầm lên, giờ đang gom đồ đòi ra mướn phòng trọ ngoài kia kìa. Tôi nhấp một ngụm trà, thông thả đáp lời con gái. Mặc xác ổng đi con, sống ích kỷ, gia trưởng, chà đạp đàn bà cả đời, giờ để cho thằng con trai cưng của ổng nếm mùi. Còn con, từ nay cuối tuần cứ đưa 2 đứa nhỏ về đây ngủ với ngoại. Nhà cửa thênh thang mát mẻ, hơi đâu mà rút trong cái phòng trọ chật chội bên quận 7 nữa. Mẹ con mình từ nay sống cho ra sống. Con Tâm rơm rớm nước mắt, xà vào ôm chầm lấy tôi. Nó bảo từ ngày nó ly hôn, chưa bao giờ nó thấy không khí gia đình nhẹ nhõm như lúc này. Đàn bà bước ra khỏi một cuộc hôn nhân độc hại, không phải là bước vào ngõ cụt, mà là bước qua một cánh cửa mới, ngập tràn ánh sáng. Hai mẹ con tôi bày xôi chè ra trước hiên nhà, cúng tạ ơn đất trời, tạ ơn cái ngày tôi tìm lại được chính mình. Vài ngày sau, tôi diện bộ đồ lụa mới may, xách giỏ đi dạo một vòng quanh chợ Tân Bình, nơi lưu giữ gần 40 năm thanh xuân lầm lũi của tôi. Mấy bà bạn hàng thấy tôi liền xúm lại xì xầm to nhỏ. Người thì thương xót bảo già rồi còn đứt gánh giữa đường tội nghiệp quá. Người thì chép miệng kêu đàn bà 60 tuổi bỏ chồng thì mang tiếng nhục nhã lắm. Tôi chỉ đứng cười trừ, vuốt nếp áo phẳng phiu, chẳng buồn mở miệng giải thích. Miệng lưỡi thế gian đâu có đút cho tôi được miếng cơm miếng cháo nào, cũng đâu có trả tiền thuốc men cho tôi lúc ốm đau nằm liệt giường. Tôi bước thẳng vào tiệm vàng sầm uất nhất nhì đầu chợ, rút sắp tiền dành dụm, sắm cho mình một sợi dây chuyền mặt ngọc bích 3,5 chỉ. Đeo sợi dây vàng lấp lánh lên cổ, tôi rẽ qua tiệm uốn tóc, cắt đi mái tóc dài xơ xác buộc túm bao năm, uốn xoăn lọn ngắn cho gọn gàng trẻ trung. Tự soi bóng mình trong tủ kính tiệm tóc, tôi thấy cái bà lão khắc khổ, u sầu bợt bạc ngày nào dường như đã chết đi cùng với tờ đơn ly hôn rồi. Bây giờ chỉ còn lại một bà Ngọc rạng rỡ, tự chủ và sắc sảo. Đang tung tăng xách giỏ đồ ung dung đi bộ về nhà, thì tiếng chuông điện thoại trong túi áo tôi reo vang. Nhìn dãy số quen thuộc trên màn hình, lòng tôi xẹt qua một tia khinh bỉ. Là số của ông Thành. Vừa bấm nghe, cái giọng hách dịch bề trên quen thuộc lại vang lên lanh lảnh bên tai. Bà Ngọc, trưa mai tôi ghé nhà thắp nhang cho ông bà nội tụi nhỏ. Sẵn tiện bà đi chợ mua nấu cho tôi mâm cơm cua rang me, thêm tô canh chua cá lóc thiệt ngon. Cho bà một cơ hội chuộc lỗi rước tôi về đó. Chứ ở bên nhà thằng Bảo, vợ nó nấu nướng dở tệ, nhai không nổi. Tôi đứng khựng lại giữa con hẻm rợp bóng cây mát rượi, nghe mà lùng bùng cả lỗ tai. Cả một đời làm chồng, ông ta chưa từng có khái niệm liêm sĩ là gì. Tống cổ ra khỏi nhà rành rành ra đó rồi, mà ông ta vẫn đinh ninh tôi là con hầu, trực chờ ổng ban phát ân huệ quay về. Tôi hít một hơi thật sâu, vuốt lại lọn tóc mới uốn, cất giọng ngọt xớt mà sắc như dao. Trời đất ơi, ông Thành đó hả? Tiếc quá, mai tôi hẹn đi làm móng tay với đi spa massage xông hơi nguyên ngày. Cửa nhà tôi nay thay khóa mới, ông rảnh thì cứ đính ngoài cổng mà thắp nhang vọng vô. Còn thèm cua rang me thì tự xách mạng ra quán người ta nấu cho ăn. Tiền quỹ đen phòng thân bao năm nay của ông đâu có thiếu mà phải đi xin cơm con vợ cũ này hả ông? Bên kia đầu dây im bặt tắt đài, rồi vang lên tiếng tút tút kéo dài lơ lửng giữa không trung. Quý vị cứ tưởng lão chồng tôi cầm bút ký xoẹt một đường vào tờ đơn ngoài sân hôm nọ là xong chuyện hả? Đời nào có chuyện dễ ăn như vậy? Giấy gọi lên tòa hòa giải vụ ly hôn vừa gửi về. Tôi đã điếng người khi thấy trong hồ sơ có thêm một lá đơn tranh chấp tài sản mới tinh. Ông Thành lật lọng. Ông ta đã ký thuận tình ly hôn, nhưng nay lại đâm đơn đòi tòa chia đôi mảnh đất do chính ba má ruột tôi để lại. Nếu không sẽ quậy cho bung bét, kháng cáo kéo dài vụ kiện tới cùng. Hôm nay bước vào phòng hòa giải, ông Thành ngồi vắt chéo chân, vẻ mặt đầy đắc thắng. Kế bên là thằng Bảo, khoanh tay nhìn mẹ ruột bằng nửa con mắt. Tiện đây tôi cũng kể luôn cho quý vị nghe, nhà tôi có 3 đứa con.
con Tâm là chị hai đang đứng sát cánh bên tôi. Đứa con gái giữa tinh thủy thì lấy chồng tuốt ngoài miền Trung xa xôi. Hôm qua vừa gọi điện vào khóc tu tu ủng hộ mẹ hai tay hai chân, bảo mẹ cứ làm gì mẹ thấy thanh thản là được. Chỉ có thằng con trai út tên Bảo, cái mầm móng da trưởng y chang ba nó, là hùa theo rước công ta về rồi lên mặt chống lại tôi. Vị thẩm phán lật hồ sơ, nhìn tôi hỏi nhỏ nhẹ, khuyên hai vợ chồng già rồi nên thỏa thuận tài sản êm đẹp, đừng đưa nhau ra xét xử làm gì cho mệt mỏi. Tôi chưa kịp mở lời, ông Thành đắp bàn một cái rầm, lớn tiếng chỉ trích. Bà đừng có dở giọng ỷ thế cậy quyền ở đây. Cái nhà này hồi đó xây lại là tiền của tôi góp vô, sổ hồng có tên tôi rành rành. Tòa phải chia đôi cái nhà này cho tôi, nếu không tôi kiện tới cùng, tôi cho bà hầu tòa mệt mỏi tới lúc xuống lỗ luôn. Tôi không thèm liếc ông ta lấy một cái, từ tốn mở giỏ sách, lấy ra một xấp giấy tờ nộp lên bàn thẩm phán. Thưa tòa, đất này ba má tôi để lại cho mình tôi đứng tên trước khi kết hôn, có gì chút rõ ràng là tài sản riêng. Năm đó ổng lợi dụng lúc tôi đẻ đứa thứ hai lú lẫn mệt mỏi, lừa tôi ký giấy cập nhật sổ hồng khi cất lại cái vỏ nhà mới. Ổng tưởng ghi được cái tên vô sổ là nuốt trọn được một nửa miếng đất của tôi chắc. Pháp luật phân minh lắm. Nhà xây trong thời kỳ hôn nhân thì là tài sản chung, nhưng cất trên đất riêng của tôi thì ra tòa ông cũng chỉ được chia đúng phần xác nhà thôi. Nhưng không sao, tôi làm ăn sòng phẳng. Cái xác nhà cấp 4 này người ta định giá 200 triệu, chia đôi là 100 triệu. Tôi trả hẳn cho ông ta bằng tiền mặt, không thiếu một xu à. Nhưng trước khi chia, tôi đề nghị tòa xét luôn khoản tài sản chung mà ông Thành đang giấu giếm. Vừa dứt lời, tôi lôi trong túi áo bà ba ra cuốn sổ tiết kiệm bọc ni lông đen xì mà tôi moi được dưới gầm giường, đập cái chát xuống bàn. Mặt ông Thành đang từ đỏ gay, bỗng chốc xám ngoét lại như tàu lá chuối dập. Cuốn sổ này trị giá 350 triệu đồng, đứng tên ông Thành, lập ra trong thời kỳ hôn nhân, đúng vào cái năm tôi phải bán sạch vòng vàng của má ruột để lo tiền mổ cuộc sống. Đây là khối tài sản chung, cưa đôi ra, ông Thành phải đưa lại cho tôi 175 triệu. Trừ đi 100 triệu tiền nửa cái xác nhà, ông Thành còn nợ ngược lại tôi 75 triệu. Ông chọn đi, một là tự nguyện rút đơn tranh chấp cái nhà, ôm trọn cuốn sổ này rồi cút ra khỏi đời tôi. Hai là tôi nộp bằng chứng này cho tòa án, đưa vào phân chia lại từ nâu. Tới lúc đó ông đừng trách tôi cạn tàu ráo máng. Ông Thành há hốc mồm, lắp bắp biện minh. Tiền đó là tiền lương hưu, tôi chắc bóp phòng thân, bà không có quyền đụng tới. Tôi cười nhạt, gằn từ chữ rành rọt giữa phòng. Phòng thân lúc vợ ốm thập tử nhất sinh, hay phòng thân để bao nuôi thói ích kỷ của ông? Tiền ăn hàng ngày, tiền điển, tiền nước, đến cái quần đùi trong tủ của ông cũng do một tay tôi nai lưng ngoài chợ kiếm tiền mua. Lương hưu của ông có bỏ ra đồng nào lo cho cái nhà này chưa mà đòi có quỹ đen phòng thân? Ngay cái đêm tống cổ ông đi, tôi đã moi được cuốn sổ này. Tôi đã nộp ngay bản sao cho tòa án yêu cầu phong tỏa tài sản tẩu tán. Hèn gì mấy bữa nay ông ra ngân hàng báo mất để rút tiền mà người ta đuổi cổ ông về đúng không? Cả phòng hòa giải im phăng phắc. Thằng Bảo trợn tròn mắt nhìn ba nó, ú ớ không nói nên lời. Nó đâu có ngờ người cha mà nó tôn thờ lại giấu nhẹm một đống tiền, trong khi cả nhà từng phải hút cháo lo viện phí cho mẹ. Kế hoạch ăn vạ cướp nhà của ông Thành bị tôi đánh sập chỉ trong đúng 1 phút 15 giây. Ông ta thừa hiểu cuốn sổ đó mà đưa ra pháp luật phân xử thì chẳng sơ múi được đồng nào mà còn mang nhục với bàn dân thiên hạ. Tôi đẩy tờ biên bản thỏa thuận tài sản qua mặt bàn. Ký vô đây, rút đơn kiện lại, cầm tiền của ông rồi tự đi mà dưỡng già. Cái nhà này ông không có cửa đụng tới một viên gạch. Ông Thành run rẩy cầm cây bút, không còn dáng vẻ nghênh ngang, không còn cái giọng quát tháo nạt nộ. Ông ta cúi gằm mặt, lầm lũi ký rẹt một đường rút đơn, rồi lủi nhanh ra cửa sau như một kẻ trộm bị bắt quả tang. Thằng Bảo cũng tẻn tò chạy theo, không dám ngoái lại nhìn tôi lấy một lần. Bước ra khỏi tòa án, trời Sài Gòn nắng đẹp sực sỡ. Con Tâm đã đứng chờ sẵn bên chiếc xe máy, nụ cười tươi rói trên môi. Nó chở tôi lượn một vòng qua bến Bạch Đằng, gió sông thổi lồng lộng, mát rượi cả tâm hồn. Nghe đầu sau cái ngày ở tòa, gia đình thằng Bảo cũng xào xáo tung trời.
Thấy mẹ chồng dám vùng lên hất cẳng ba chồng, con bé vợ thằng Bảo cũng tự nhiên có thêm dũng khí. Nó đình công, không ôm đồm hầu hạ nữa. Thằng Bảo hôm trước lóp ngóp mò về nhà xin mẹ bắt cơm vì vợ không thèm nấu. Ba nó thì chỉ biết nằm dài chờ người dọn sẵn. Tôi đưa cho nó đúng một hộp cơm mua ngoài tiệm, rồi đóng cửa cái rụp. Tôi bảo, khi nào mày biết sẵn tay áo vào bếp phụ vợ mày thì hẵng quay về đây gọi mẹ. Người ta hay nói đàn bà 60 tuổi ly hôn là chấm hết. Nhưng cuộc đời tôi bây giờ mới thực sự bắt đầu. Mỗi sáng tôi thức dậy, dọn dẹp căn nhà sạch sẽ của riêng mình, pha một ấm trà sen, cắm một bình hoa cúc vàng rực trước hiên nhà. Không còn tiếng càu nhào, không còn những bữa cơm chan đầy uất ức. Tôi gửi lời tâm sự này đi, mong làm một mồi lửa nhỏ sưởi ấm và đánh thức sự mạnh mẽ của những người phụ nữ đang ngày đêm nuốt đắng nuốt cay ngoài kia. Đừng bó buộc đời mình vào một cái gông cùm rỉ sét chỉ vì hai chữ thể diện. Mình phải biết thương lấy cái thân mình trước, quý vị ạ. Chào tạm biệt quý vị, tôi đi nấu nồi chè bưởi đãi mấy đứa cháu ngoại đây. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.